Vừa rồi chính là những hoạt động đi cuốc, đi cắt cỏ, lấy cỏ cho cá ăn, cuốc ruộng, gặt lúa là chuyện rất là bình thường. Nhưng mà những năm gần đây thì do tình hình thay đổi về kinh tế, cơ cấu kinh tế, thì nông nghiệp chúng ta không được coi trọng nữa. Để thay vào đó là chúng ta đi, hầu như mọi người đi làm công ty xí nghiệp. Khi mà đi làm công ty xí nghiệp ấy, thì là cái đồng áng cũng như là ruộng vườn đa phần là mọi người sẽ bỏ, bởi vì thu nhập từ nghề làm nông nó rất là thấp, không bằng, thậm chí là làm cả một năm trời ở cấy lúa với tương đấy xào lúa không bằng mà chúng ta đi làm một tháng để ra được tương đấy. Các bạn cứ thì ngẫm thì xem, đi làm một năm một xào thì được tầm khoảng một năm một xào tầm khoảng 3 tạ lúa, 3 tạ thóc đấy, 3 tạ thóc thì cả một năm rồi thì một xào đấy thì tính ra cũng chỉ được tầm khoảng 2 đến 3 triệu làm cả năm. Nhưng mà bây giờ đi làm công nhân họ làm một tháng, ví dụ làm một tháng thấp nhất thì cũng 4 triệu, thì cũng hơn cả một năm cây lúa. Chính vì điều đó là cái nông nghiệp chúng ta không chú trọng nữa, mà thay vào đó để làm công ty xí nghiệp. Thì điều đó có nghĩa là chúng ta đang quên mất rằng cái lao động chân tay nó tạo ra chúng ta một cái sức khỏe mà khi đi làm công ty nó không đem lại chúng ta. Làm công ty không khí chúng ta ở những nơi mát mẻ hơn, nhưng mà thiếu sự vận động của cơ thể, mồ hôi ra ít hơn, cũng dễ sinh ra những cái stress hơn. Đấy, chính vì điều đó là chúng ta phải tạo ra cho chúng ta một cái môi trường hoạt động riêng. Ví dụ hàng ngày bình thường, những thứ bình thường chúng ta vẫn đi làm ở công ty, nhưng phải có một cái khoảng thời gian mà chúng ta phải hoạt động chân tay. Đó là những ngày chủ nhật chúng ta hoạt động chân tay bằng cách là trồng rau, cắt cỏ. Thì đấy cũng là những cái mà tất cả chúng ta thì ai cũng hướng tới là có một sức khỏe. Chính vì vậy là hôm nay tôi muốn truyền cảm hứng cho mọi người là nếu mà ai đó có một khu vườn nào đó, hoặc là có một cái ao nào đó, thì hàng ngày chúng ta đi làm, nhưng mà những ngày cuối tuần thì chúng ta có thể sắm cái cuốc, cái liềm, và chúng ta có thể là cuốc đất, trong đó trồng một cái cây gì đó. Thì trong lúc trồng cây cũng như cuốc đất ấy, thì có những khoảng khắc chúng ta nhớ lại cái thời kỳ mà ngày xưa chúng ta hay đi cuốc ruộng, cuốc đất, nó có rất là thú vị. Cũng như là có những khoảng không gian ngoài những cái công nghệ, ngoài điện thoại ra, đúng không? Chúng ta không cầm máy tính, chúng ta không cầm điện thoại, ta không nghe bất kỳ một cuộc điện thoại nào liên quan đến công việc, thì cái khoảng thời gian nó tĩnh như thế nó rất là tốt cho cơ thể. Nó đưa chúng ta lại cái quá trình cân bằng âm và dương, nó làm cho cơ thể nó thoải mái hơn, đỡ stress hơn. Đấy là những cái chia sẻ của tôi. Thì là công việc buổi sáng của tôi vừa rồi là tôi có đi cuốc đất, tôi cuốc thành một luống và tôi xới băm miếng đất đi ra, nhỏ dần để tạo thành cái mô đất, cái luống đất. Sau đó tôi để khoảng 1-2 hôm tôi lại xới lại lần nữa, mục đích là để nó tơi và xốp hơn, để tiếp tục người ta gọi là dưỡng đất, làm cho đất
nó xốp hơn. Sau đó mới trong quá trình để chờ đợi thì tôi cũng chọn một số cây trồng và tôi có ươm cây giống để cho nó ủ để lên mầm ấy. Một hai hôm sau thì có thể là tôi đưa lên tôi trồng. Cái khoảng đất của tôi nó khá lớn, nhưng mà mỗi một buổi thì tôi sẽ làm một luống một bé thôi. Thì mục đích của tôi là làm nên để lấy rau ăn cho gia đình, nên là tôi làm những khoảng rất là bé, để mục đích là ăn hết miếng luống này xong lại tiếp tục trồng tiếp tầm trước luống khác, chứ không trồng đại trà ăn sẽ không hết. Tôi không bán, đâm ra là không thể trồng đại trà, ăn rau nó sẽ già đi. Đấy là mục đích của tôi. Khi mà có một không gian thoáng đãng bên cái ao và bên là bờ ao thì nó cái khoảng không gian rất là yên tĩnh. Bốn xung quanh hầu như nó là cánh đồng, và ao thì nó chỉ có một mình tôi ở đây, thì tôi có thể là ngồi một mình và nói chuyện một cách thoải mái, tất tật những công việc. Tôi xin những video của tôi thì chưa bao giờ thì nói về bản thân mình, thì nhân tiện ở cái video này tôi xin giới thiệu về bản thân mình cho tất cả anh em biết. Tôi là Mạnh, sinh ra ở một làng quê và cũng được học hành như bao nhiêu người khác, đi học và rồi đi làm các công ty. Thì trong quá trình làm công ty thì tôi cũng đổi rất là nhiều ngành, nhiều nghề, bởi vì do trước kia đi học ấy, tôi không được tiếp xúc với những cái về định hướng cho nghề nghiệp. Trước thì tôi cũng học một ngành đóng tàu, tôi học 3 năm về nghề vỏ tàu thủy và 5 năm về đại học về cũng ngành vỏ tàu thủy. Tôi đã mất hẳn 8 năm trời cho một môn học mà sau này tôi đã không theo con đường đấy. Thì chính vì điều đó làm tôi đã mất rất nhiều thời gian, cũng như là không được định hướng của những người đi trước, cũng như là ngày đấy thì xã hội nó chưa được phát triển như bây giờ. Những khóa học cũng như là những người hướng dẫn khởi nghiệp người ta chưa có, hầu như là rất là ít, mà chỉ có thế giới, còn Việt Nam thì hầu như là chưa có. Chính vì thế là một lứa của chúng tôi những năm đấy thì là họ đổ xô đi học một ngành gì gọi là hot nhất thời bây giờ, và bây giờ thì đa phần là họ đều không làm cái ngành nghề đấy. Chính vì thế thì tôi có một lời khuyên cho những bạn trẻ nào đang ở cái độ tuổi bước vào con đường đại học thì cần nên tìm những người ta đi trước, cũng như là người ta có kinh nghiệm, có những sự trải nghiệm với cuộc sống. Người ta sẽ hướng dẫn cho bạn tìm được cái công việc thích hợp cho cuộc sống. Những bạn trẻ chúng ta phải thật nghiêm túc suy nghĩ về định hướng cuộc sống của chính chúng ta. Không ai có thể là chịu trách nhiệm cuộc sống thay chúng ta được, mà chính chúng ta là người phải thay đổi. Chính chúng ta là người sẽ phải chịu trách nhiệm cho cuộc sống cũng như tương lai bản thân mình. Buổi sáng hôm nay là tôi đã dành một khoảng thời gian để tôi cuốc đất. Cuốc xong người nó khá là tỉnh táo, người nó khỏe mạnh hơn. Đã lâu lắm rồi tôi chưa cuốc đất, tay cuốc không nhiều nữa, tay cũng chưa phòng. Ngày xưa tôi nhớ ngày xưa là tôi cũng hay đi cuốc đất ấy, một ngày tôi cuốc được tầm khoảng 6-7 thước, cũng không nhiều. Một ngày 6-7 thước là cái ngày mà tôi vẫn còn đi là học sinh cấp 3, ngày đấy là tôi cũng đi cuốc. Lớn lên thì tôi không cuốc nữa, nhưng mà mỗi lần đi cuốc về là tay chân nó rộp,
nó rột hết cái chỗ cái này lên. Bây giờ nó vẫn còn chai này. Đó là một quá trình làm việc từ trước đây. Bây giờ không làm nữa thì nó làm bình thường thôi, mình không làm lấy thành tích như ngày xưa nữa, nên là nó chưa chai. Mình làm để phục vụ chính cuộc sống của mình, thế vậy thôi. Tôi sẽ cố gắng quay những video nó hay hơn, nó ý nghĩa hơn để phục vụ tất cả mọi người. Mọi người hãy ủng hộ tôi. Xin cảm ơn tất cả mọi người. Xin chào.